Lao câu cá trọng sinh về thập niên 90. Nhất định phải thể hiện tài năng trong đêm mưa bão. Lấy cớ là khi mưa áp suất không khí thấp, rất thích hợp để cả cắn câu. Lúc đào giun lại đào ra mô cơ thể người, bị cảnh sát nghi ngờ là hung thủ. Càng bị mọi người mỉa mai lão câu cá thì biết cái quái gì. Lão câu cá chỉ ra tay bị đứt là phân xác sau khi mất. Còn tuyên bố sẽ tìm thấy toàn bộ trong vòng 3 ngày. Nhanh chóng ngăn chặn cô gái tiếp theo trở thành nạn nhân. 7 giờ 31 phút sáng ngày 1 tháng 6 năm 1997. Nhà máy thép Bắc Giao, trong bụi sậy hạ lưu sông Yến Tử, phát hiện thi thể đầu tiên, nghi là tay trái của nạn nhân Hoàng Thúy Thúy. Thời gian xảy ra là khoảng 12 giờ đêm qua đến 5 giờ sáng hôm nay. Vẫn chưa phát hiện thêm các phần cơ thể khác. Cái thời tiết quỷ quái này, sao không đánh sớm cho bọn tội phạm bay màu luôn đi? Là cậu báo cảnh sát phải không? Là cháu, chú tên gì? Dương Cảnh Văn. Người đàn ông nhìn chằm chằm vào cậu, lại nhìn vào bàn tay bị đứt đó. Các cảnh sát phía sau anh ta cũng nhìn Dương Cảnh Văn với ánh mắt nghi ngờ. Dương Cảnh Văn, tôi là đội trưởng đội trọng án phân cục Bắc Thành, thành phố An Nam. Tên tôi là Hà Kim Đông. Cậu phát hiện bàn tay này như thế nào? Dương Cảnh Văn chỉ vào cần câu cắm trên bùn bên bờ sông. Cậu diễn với tôi à? Mưa lớn thế này mà cậu nói với tôi là cậu ở đây câu cá. Mưa bắt đầu từ 6 giờ sáng. Cháu đã tới đây từ 5 giờ rưỡi rồi, trước khi mưa áp suất không khí thấp, rất thích hợp để cả cắn câu. Dương Cảnh Văn lại chỉ vào cái xô để trên mặt đất. Trong xô đã đầy nước mưa. Ái cha, hóa ra không phải là không quân rồi. Lúc cháu đào giun, vô tình đào được một cái túi nhựa. Sau khi nhìn thấy thứ bên trong thì lập tức chạy đến nhà máy thép gần đó, gọi điện thoại báo cảnh sát. Miêu Tử, cậu đi hỏi thăm thử xem. Rõ, thưa sư phụ. Tình hình thế nào rồi? Là tay trái của nữ giới. Tình hình cụ thể còn phải về đội để Lý Nham nhận định. Hiện tại môi trường này quá khắc nghiệt, xung quanh bị mưa lớn gột rửa, hiện trường bị phá hoại rất nghiêm trọng. Xung quanh cửa sau nhà máy thép ở sông Yến Tử rất hoang vu, hiếm có người qua lại, muốn tìm một nhân chứng cũng rất khó. Lúc này, cậu cảnh sát trẻ chạy đi hỏi chuyện đội mưa chạy tới. Sư phụ, tình hình là thật. Chính là cậu nhóc này đã gọi điện báo cảnh sát. Cậu ta là cán bộ phòng bảo vệ của nhà máy thép. Cậu đi theo chúng tôi về cục một chuyến để làm bản cung. Bộ phận kỹ thuật mang bàn tay này về trước đi. Đợi mưa tạnh, cử người đi xung quanh thăm hỏi xem sao. Đối chiếu. Không thể đợi được đâu. Vẫn còn các phần thi thể khác chưa tìm thấy. Dương Cảnh Văn trầm ngâm một lát, chỉ vào cái túi nhựa màu đỏ mà cảnh sát kỹ thuật đang cầm. Trước khi các anh đến, cháu đã quan sát kỹ bàn tay đứt này. Suy đoán thời gian bị chặt không quá 12 tiếng. Đoạn chi khi còn sống, mùi xi dâu có vị tanh của sắt. Đoạn chi sau khi chết, mùi tỏa ra giống như thịt đông lạnh sau khi trữ lạnh. Thuộc về tinh điền, sự khác biệt chủ yếu là thương tổn sau khi mất sẽ hiển thị mức độ trắng bệch như bị bỏng lạnh. Nói cách khác, xi dâu dò dỉ ra ngoài dẫn đến mô bị mất nước. Chúng ta quan sát kỹ bàn tay này, hoàn toàn có thể xác định chủ nhân của bàn tay này là sau khi bị hung thủ xử lý, đã tiến hành phân xác. Lời này vừa nói ra, lập tức khiến tất cả mọi người có mắt kinh ngạc. Trước đây cậu từng học y à? Đối chiếu. Các anh vẫn đang tìm các phần cơ thể khác sao? Đây là một vụ trọng án tác động người phải không? Không phải chứ, nhóc con cậu đúng là người của phòng bảo vệ à? Cậu ấy đúng là vậy, tôi hỏi rồi. Phó giám đốc nhà máy thép là bố cậu ấy. Nhận định của cậu ta có vấn đề gì không? Chắc là không vấn đề gì. Rất chính xác. Cái gì mà chắc là chứ? Cậu ở phòng pháp y ăn cơm không à? Còn không bằng một người bình thường. Tôi cũng mới nhận việc được vài tháng thôi mà. Gọi điện về đội, gọi tất cả người của đội một chúng ta đến đây. Còn nữa, thông báo cho đồn cảnh sát khu vực, nhờ họ hỗ trợ. Rõ, thưa sư phụ. Cậu lên bờ đợi trước đi. Đừng đi đâu hết. Lát nữa tôi sẽ sắp xếp cảnh sát làm bản cung cho cậu. Được ạ. Trở lại trên bờ, vẻ mặt Dương Cảnh Văn u ám. Lúc này cậu nhớ lại trong tương lai, giống như một cơn ác mộng, vụ trọng án hình sự luôn ám ảnh mình. Trong hồ sơ vụ án tác động người hàng loạt xảy ra năm 1997,
được gọi là trọng án Ngũ Thành 30. Trong vòng 1 tháng, liên tiếp có 3 cô gái trẻ bị hại. Thủ đoạn của hung thủ tàn nhẫn, không chỉ tác động người mà còn phân xác. Khi Dương Cảnh Văn lên làm lãnh đạo đứng đầu Cục Công an An Nam, vụ án này vẫn chưa được phá. Trọng sinh về hiện tại, Dương Cảnh Văn nhận ra đây có thể là ông trời muốn mình bắt được. Hung thủ năm đó vì 3 nạn nhân nữ mà rửa sạch oan khuất. Ở đây có phát hiện. Ồ, chỗ tôi cũng có phát hiện. Còn có chỗ tôi nữa. Tôi tìm thấy đầu người rồi. Dương Cảnh Văn nhìn các cảnh sát liên tục chạy tới chạy lui. Sau đó quay người lấy bút ghi âm từ trong lòng ngực ra. Thi thể của Hoàng Thúy Thúy được tìm thấy sớm hơn 3 ngày. Nạn nhân thứ 2 tên là Giang Yến, 19 tuổi, nhân viên bán hàng ở Bách Hóa Tổng hợp. Cô ấy bị hại, thời gian là từ 6 giờ tối đến 12 giờ đêm ngày 3 tháng 6. Trước khi cảnh sát bắt được hung thủ, tôi phải đảm bảo an toàn cho cô ấy. Vì phát hiện thi thể bị phân mảnh, Đại đội trưởng cảnh sát hình sự phân cục Bắc Thành Trương Binh cùng phó cục trưởng phụ trách hình sự Lục Thiếu Hoa vội vã chạy tới. Lục cục, Trương đội, chúng tôi vào khoảng 6 giờ sáng nhận được tin báo tại hiện trường, phát hiện một bàn tay đứt của nữ giới. Sau đó lại tìm thấy các phần thi thể khác. Ai báo cảnh sát? Cậu ấy, một cán bộ của phòng bảo vệ nhà máy thép. Sau khi Lục Thiếu Hoa nhìn thấy người, trong mắt hiện lên một tia cười ý nhị. Chú Lục, mê mơ. Chú Lục, Tiểu Văn là con trai của bạn chiến đấu cũ của tôi. Sau tháng 8 là nó chính thức đến cục báo danh rồi. Lục cục, thi thể này là do cháu phát hiện. Cháu xin được báo danh sớm với cục, cùng điều tra vụ án tác động người nghiêm trọng này. Không phải chứ, cậu chưa được đào tạo gì cả thì biết phá án sao? Cháu làm được, vậy thì xem có ai dẫn dắt cậu không? Làm cảnh sát chúng ta đều là chuyển đến giúp đến dẫn. Cậu phải tìm một sư phụ trước đã. Sư phụ đồng ý thì cậu có thể theo học một thời gian. Dương Cảnh Văn chỉ vào một lão cảnh sát đang ngồi xổm bên đường che ông hút thuốc. Cháu muốn theo lão Trịnh. Lão Trịnh sao? Cháu muốn theo sư phụ học hỏi. Trịnh Khang ngơ ngác không hiểu gì, thì thấy Lục Thiếu Hoa gật đầu với mình. Ý từ đó không cần nói cũng hiểu. Ây, cảm ơn sư phụ. Chuyện này biết nói lý ở đâu đây? Cậu mặt dày thật đấy, dám gọi tôi là sư phụ. Lão Trịnh, anh là cảnh sát hình sự già rồi. Trước khi nghỉ hưu dẫn dắt người mới cũng tốt. Đồng chí trẻ tuổi này tên là Dương Cảnh Văn, là sinh viên ưu tú đấy. Đi theo anh không chịu thiệt đâu. Được, tôi nhận cậu ta. Cậu tên gì nhỉ? Sư phụ, con tên là Dương Cảnh Văn. Vậy được, thu gom cũng gần xong rồi. Chúng ta xuống dưới xem sao. Mưa bão vẫn đang tiếp diễn. Nước sông dâng cao cuồn cuộn đổ xuống, đã làm ngập ngày 1 tháng 3 bãi cạn. Trên bãi đất trống gần bờ đê đã dựng lên 2 lán che mưa. Sư phụ, người nói xem, tại sao hung thủ không trực tiếp ném thi thể xuống sông? Người phụ nữ kết hôn mấy năm bụng không có động tĩnh gì, bèn mỉa mai người đàn ông không làm ăn được gì, còn tuyên bố sẽ ra ngoài tìm đồng đội mới. Không ngờ ngày hôm sau thi thể người phụ nữ xuất hiện. Những người bạn hay tiễn người bên bờ sông đều biết tiễn. Tiễn người thì dễ, phi tang xác mới khó. Lúc yêu thì cởi từng món một, lúc hết yêu thì cắt từng nhát một. Sư phụ, con biết nạn nhân là ai? Thi thể là cậu phát hiện, người báo án cũng là cậu. Cậu còn biết danh tính nạn nhân sao? Người có phải do cậu xử lý không? Vụ án của những năm 90 được gọi là sản phẩm 30. Không camera, không điện thoại thông minh, không dữ liệu lớn. Phá án toàn dựa vào mạng lưới thông tin của các bà thím đầu làng và đào bới quan hệ nhân sinh. Thằng nhóc Dương Cảnh Văn này hoàn toàn phù hợp với mọi đặc điểm của nghi phạm số 1. Đúng là một kẻ đổ vỏ di động. Người có phải do cậu làm không? Trịnh Khang hỏi, ánh mắt sắc bén như mèo thấy chuột, và đã vén vạt áo lên, chuẩn bị lấy còng tay ra. Nếu chú thực sự nghĩ cháu đã tác động người thì tại sao lúc nãy chú không giao cháu ra? Ánh mắt của cảnh sát hình sự già rất độc đáo. Từ biểu cảm và giọng điệu đều có thể phán đoán xem người đó rốt cuộc có vấn đề hay không. Trịnh Khang đã hơn 50 tuổi rồi, tự nhiên có thể thấy biểu cảm Dương Cảnh Văn rất bình tĩnh, ánh mắt không hề né tránh.
Vậy cậu nói xem làm sao cậu biết danh tính nạn nhân? Ở chợ rau Bắc Thành cách đây 1 cây số, cháu từng thấy người phụ nữ này. Cô ấy chắc là người bán rau ở chợ. Nếu chú không tin, chúng ta có thể đến nhà ăn nhà máy thép hỏi thử. Lão Ngụy ở nhà ăn chúng cháu chắc cũng quen người phụ nữ này. Đi thôi, đi đâu? Thực ra nửa tiếng sau, Lão Ngụy ở nhà ăn nhà máy thép được đưa đến hiện trường. Ông ấy biết bên sông Yến Tử có người mất, còn đang tò mò. Đột nhiên bị Trịnh Khang gọi tới. Trong lòng lo lắng muốn chết. Thập niên 90 mà bị cảnh sát nhắm trúng thì coi như xong đời. Thi thể nạn nhân vẫn chưa được mang đi. Trịnh Khang dẫn Lão Ngụy lên phía trước để ông ấy nhận dạng. Lão Ngụy gần 60 rồi, vừa nhìn thấy đầu của nạn nhân, suýt nữa thì ngất xỉu. Này, đại gia, nhìn kỹ chưa? Ngụy Đại Sơn mặt tái mét, cổ họng ực một tiếng, nâng cả cơm từ tối qua ra. Có quen cô ấy không? Quen. Tôi quen. Cô ấy là người bán rau ở chợ, cùng chồng kinh doanh một sạp hàng. Tên cụ thể thì tôi không biết. Lão Ngụy cố nén để nói xong, sau đó lại nôn thốc nôn tháo, bảo cảnh sát kỹ thuật mang thi thể về đi. Còn nữa, lập tức thông báo cho Hà Kim Đông, bảo cậu ta đến chợ rau Bắc Thành hội quân với tôi. Rõ. Ngay sau đó, Trịnh Khang và Dương Cảnh Văn cưới mô tô, đội mưa bão đi đến chợ rau Bắc Thành. Vừa đến nơi, Hà Kim Đông đã xuất hiện ở chợ rau. Mời anh ta ra. Còn có vài người của đội trọng án. Sau khi Hà Kim Đông thấy họ thì hất hàm về phía một người đàn ông dưới mái hiên. Người này đang xếp từng bó rau vào trong sọt. Sau đó mọi người chậm rãi đi qua, len lỏi qua sạp củ cải trắng. Nhưng điều anh ta không ngờ là sau khi Tào Cường thấy đám người Hà Kim Đông, hắn sững người một lúc, rồi lập tức 3 chân 4 cẳng bỏ chạy. Đứng lại, đừng chạy. Miêu Tử, chặn hắn lại. Chốc lát tiếng hô hoán vang lên khắp nơi. Trịnh Khang cũng lao mạnh tới. Chuyện gì vậy? Chẳng lẽ Tào Cường thực sự là hung thủ vụ án hàng loạt sao? Cậu đờ người ra đó làm gì? Bắt người, rõ. Thằng danh con, xử lý người xong còn muốn chạy à? Gan mày to thật đấy. Khống chế hắn lại. Miêu Tử, còng tay vào. Nhanh, còng hắn lại. Tên là gì? Mày xử lý người như thế nào? Tào Cường, thành thật thì khoan hồng, chống đối thì nghiêm trị. Vợ mày mất có phải do mày ra tay không? Đại ca, các anh nói gì vậy? Vợ tôi vẫn sống sờ sờ ra đó mà. Hôm qua còn cãi nhau với tôi đây này. Cãi nhau? Sao lại cãi? Chẳng phải là vì chuyện sinh con sao? Kết hôn 2 năm không có động tĩnh gì. Cô ấy cứ nói tôi không làm ăn được gì. Tôi có thể không cãi với cô ấy được sao? Bịa đi, cứ bịa tiếp đi. Vợ mày Hoàng Thúy Thúy tối qua không về nhà. Mày không lo lắng sao? Thúy Thúy không về nhà sao? Cô ấy đi đâu rồi? Mất rồi. Phát hiện ở sông Yến Tử, cái đầu đã tách rời khỏi cơ thể rồi. Không thể nào, các anh lừa tôi. Vợ tôi sao có thể mất được? Cô ấy chỉ là về nhà ngoại thôi. Vậy mày chạy cái gì? Có tật giật mình phải không? Tôi tưởng các anh bắt tôi vì tội trộm rau. Chợ nông sản nửa đêm có xe tải đến, tài xế ngủ say như chết. Tôi chỉ lấy trộm mấy bó rau để bán thôi. Thật đấy, nhiều người cũng làm thế mà. Tôi chỉ trộm rau thôi, không đến mức bị cho bay màu chứ. Cảnh sát, vợ tôi rốt cuộc mất như thế nào? Ai tác động cô ấy? Các anh nhất định phải bắt được hung thủ. Đi kiểm tra xem chuyện trộm rau hắn nói có thật không. Hà Kim Đông tiếp tục xoay quanh vụ án để thẩm vấn. Nhưng Tào Cường trả lời rất trôi chảy, không hề cố ý né tránh câu hỏi. Mãi cho đến 8 giờ tối, ngoại trừ việc xác định Hoàng Thúy Thúy mất tích thì không thu hoạch được gì thêm. Hoàng Thúy Thúy, cô ấy rời nhà vào lúc 6 giờ tối ngày 30 tháng 5. Về lý do rời nhà là vì Hoàng Thúy Thúy và Tào Cường đã xảy ra tranh cãi. Vì họ kết hôn 2 năm mà chưa có con, nên Tào Cường đã đổ lỗi chuyện này lên đầu Hoàng Thúy. Thúy, Tào Cường tưởng vợ tức giận nên về nhà ngoại. Miêu Tử gọi điện cho ban quản lý chợ nông sản Bắc Thành. Thông tin nhận được là lời khai của Tào Cường là thật. Lão Trịnh, anh thấy thế nào? Tào Cường không giống hung thủ, mà giống một kẻ xui xẻo hơn. Cứ nhốt lại đã.
Đợi báo cáo khám nghiệm thi thể ra, xem thời gian tử vong, rồi kiểm tra bằng chứng ngoại phạm của hắn. Cũng chỉ có thể như vậy thôi. Được rồi, mọi người giải tán đi. Cậu nhóc này hôm nay tâm hồn treo ngược cành cây à? Vừa nãy lúc thẩm vấn nghi phạm, còn đứng trong góc thở dài thườn thượt. Cậu có ý gì đây? Sư phụ, Tào Cường chắc chắn không phải hung thủ. Vụ án này không đơn giản, không thể phá án theo cách thông thường được. Ái cha, cậu còn dạy ngược lại tôi nữa hả? Vậy cậu nói cho tôi biết phải tra thế nào mới tốt. Chúng ta phải dọc theo địa điểm phi tang xác, tập hợp toàn lực của cục, truy quét lớn, điều tra lớn. Toàn lực của cục sao? Cậu đang nghĩ gì vậy? Hay là cậu đi xin lãnh đạo đi, để xem là cậu bị mắng hay tôi bị mắng. Sư phụ, hung thủ này không phải vì tiền cũng không phải vì thù. Pháp y nói nội tạng của Hoàng Thúy Thúy đều không còn nữa. Đây rõ ràng là thủ pháp gây án của kẻ tác động người hàng loạt. Phim bom tấn Mỹ đều diễn như vậy mà. Cậu xem phim Mỹ nhiều quá rồi đấy. Mau về nhà đi. Cậu không nghỉ ngơi nhưng tôi thì cần. Dương Cảnh Văn thở dài một tiếng. Đánh lùi thủi rời đi. Hiện trường phần xác ấy. Thằng nhóc này hình như nói cũng có lý. Ở cái thời đại không camera này, không điện thoại thông minh, không dữ liệu lớn, phá án toàn dựa vào mạng lưới của các bà thím đầu làng những năm 90. Tiểu bảo vệ dựa vào mối quan hệ cứng, không chỉ thành công thâm nhập vào nội bộ cơ quan, mà ngay ngày đầu nhận việc đã mở cuộc họp cho cấp trên lãnh đạo. Mà suy nghĩ của tôi lúc này chính là phải tìm được hung thủ trong vòng 3 ngày, ngăn chặn cô gái tiếp theo trở thành nạn nhân. Thứ nhất, theo lời khai của chồng Hoàng Thúy Thúy, cô ấy rời nhà vào lúc 6 giờ tối ngày 30 tháng 5. Sau đó, cô ấy đã đi đâu? Đã gặp những ai? Phải rà soát từng người một. Thứ hai, sau khi hiện trường phi tang được phát hiện, ngoài việc tìm thấy các mảnh thi thể, chúng ta không hề phát hiện quần áo của Hoàng Thúy Thúy. Tìm người xác nhận khi cô ấy rời nhà đã mặc quần áo gì. Tình trạng xử lý thi thể của hung thủ rất tùy tiện, ngay cả đầu nạn nhân cũng không giấu đi, chứng tỏ quần áo nạn nhân cũng sẽ không được xử lý kỹ lưỡng. Chúng ta hãy từ hiện trường phi tang tỏa ra, đi lục tìm các thùng rác. Tìm thấy quần áo nạn nhân thì có thể xác định được phạm 6 gần đúng của hiện trường phân xác. Thứ ba, điểm quan trọng nhất, đó chính là hiện trường bị hại của Hoàng Thúy Thúy và hiện trường phân xác. Trong trường hợp không tìm thấy người, chúng ta sẽ tìm hiện trường. Còn nữa, nếu anh tác động một người rồi phân xác nạn nhân, ngoài việc sử dụng dụng cụ gây án ra, anh còn cần sử dụng cái gì nữa? Ai có thể trả lời tôi không? Không phải chứ, chuyện này là sao? Cậu là đội trưởng hay tôi là đội trưởng vậy? Sư phụ, Tiểu Dương này khá lợi hại đấy. Phân tích rất rành mạch. Tôi thấy cứ theo hướng suy nghĩ của cậu ấy mà tra, rất dễ có thể tìm ra hung thủ. Đúng vậy, đối chiếu chỉ dựa vào một hiện trường mà đào ra được nhiều manh mối thế này. Cái đầu của Tiểu Dương này còn nhạy hơn máy tính đấy. Đúng là sinh viên đại học, não quay còn nhanh hơn con quay. Cậu đã đưa ra nhiều vấn đề về hiện trường phân xác như vậy. Cậu trả lời đi, tôi muốn xem cậu có bản lĩnh gì. Câu hỏi thứ nhất, hung thủ sau khi phân mảnh nạn nhân, tại sao không tiến hành phân tán? Lúc phi tang xác, đừng nói với tôi là cậu không biết nhé. Nếu cậu nói nhăng nói cuội với tôi, thì cậu cút ra phòng thường trực mà nhận báo chí đi. Tôi cũng không dẫn dắt đầu đệ như cậu nữa. Trịnh Khang nói rất nặng lời, khiến những người cũ có mặt đều sững sờ. Nhưng Trịnh Khang một mặt vừa mắng, một mặt lại nháy mắt với Dương Cảnh Văn. Ý là đừng có úp úp mở mở nữa. Có gì thì nói mau ra đi. Về tâm lý tội phạm mà nói, cho thấy hung thủ này 89 phần 10 là kẻ tâm thần, không giống những kẻ tác động người bình thường. Thao tác của hắn mâu thuẫn trước sau, thật là vô lý. Mọi người đều đã xem các phần thi thể rồi chứ. Có thể cắt thành 11 mảnh chứng tỏ hắn sức lực không nhỏ và cũng rất tàn nhẫn, nhưng lại vứt tất cả các mảnh thi thể quanh sông Yến Tử, lại chứng minh khả năng phản chính xác của tên này gần như bằng không. Mạch não rất kỳ quặc, cho thấy đầu óc hung thủ này chắc chắn có vấn đề lớn. Tâm thần sao? Không phải chứ? Đơn giản vậy thôi à? Sư phụ, chú quên là nội tạng của Hoàng Thúy Thúy đều không còn nữa sao? Hung thủ lấy những thứ đó làm gì? Nhúng lầu à? Nghe thấy câu này, bụng Trịnh Khang một phen nhộn nhạo. Ngoài ông ra, một số cảnh sát hình sự kỳ cựu cũng nhíu mày. Họ hiểu biết rộng nên đã có suy đoán của riêng mình. Đêm qua, tôi đã tiến hành khám nghiệm sơ bộ thi thể của nạn nhân. Thời gian tử vong là vào ngày 30 tháng 5, trong khoảng từ 6 giờ tối đến 12 giờ đêm.
Nguyên nhân gây tử vong là cổ của nạn nhân bị dụng cụ sắc nhọn đâm 3 nhát. Đồ chơi gây án chắc là đồ chơi gọt hoa quả hoặc loại tương tự. Nhưng nạn nhân không bị xâm hại tình dục. Và điểm quan trọng nhất là sau khi khoang bụng nạn nhân bị cắt mở, các cơ và mô nối với cơ quan có dấu vết bị đồ chơi cắt qua. Nghe thấy lời này, Hạ Kim Đông nuốt nước miếng một cái. Sắc mặt những người cũ ở đội trọng án đều xanh mét. Nếu hung thủ thực sự muốn nội tạng thì đây không còn là một vụ tác động do thù hận đơn giản nữa. Hắn lấy nội tạng làm gì? Đây mới là mấu chốt của vụ án. Không chừng là giết người vì đố kỵ. Cho nên chúng ta phải tìm hai hiện trường. Một là hiện trường bị hại của Hoàng Thúy Thúy, một cái là hiện trường hung thủ phân xác. Hành động cứ theo lời Dương Cảnh Văn mà làm. Tổ 1 đi lục thùng rác ở hiện trường vứt xác. Có bao nhiêu thì lục bấy nhiêu. Có đào sâu 3 thước cũng phải tìm ra quần áo. Tổ 2 đi điều tra hành tung của Hoàng Thúy Thúy lúc còn sống. Đêm cô ấy rời nhà đã ở đâu, đi đâu, bị đăng xuất ở chỗ nào. Phải tra cho ra lẽ thật rõ ràng. Trương binh đi tới bệnh viện tâm thần, tìm hết tất cả các thanh niên tâm thần, xử lý hết một lượt tất cả thanh niên tâm thần ở thành phố An Nam. Nếu không tìm thấy kẻ khả nghi thì đến từng nhà mà hỏi xem nhà họ có ai ngốc không, có ai bị tâm thần không. Đừng bỏ sót một ai. Con ngẩn ra đó làm gì? Mau động thủ đi. Vụ án này mà không phá được thì đừng ai nghĩ đến chuyện về nhà ông vợ con. Đội trưởng Trương vỗ tay một cái. Những người khác lần lượt chạy ra ngoài, không dám chậm trễ một giây nào trong phòng họp. Sư phụ, chúng ta theo tổ nào à? Thế này đi, cậu cứ đi theo lão Trịnh trước. Để ý kỹ thằng nhóc Dương Cảnh Văn cho tôi. Thằng nhóc này có chút kỳ lạ. Có tình hình gì thì báo cáo cho tôi ngay. Còn chú thì sao? Vụ án lớn thế này, chú phải đi than nghèo kể khổ với lãnh đạo để xin thêm người chứ. Thằng nhóc ngốc, theo chú lâu vậy mà vẫn chưa tiến bộ. Học hỏi Dương Cảnh Văn nhiều vào. Ngày mùng 2 tháng 6, đã 28 tiếng trôi qua kể từ khi Hoàng Thúy Thúy bị hại. Còn chưa đầy 2 ngày nữa là đến lúc Giang Yến bị hại. Dương Cảnh Văn, cậu đứng đó tỏ vẻ u sầu cái gì? Mau lên xe đi, chúng ta đi đến nhà bố mẹ Hoàng Thúy Thúy. Bọn họ vừa mới đi. Miêu Tử liền đuổi theo ngay. Em còn chưa lên xe mà. Lão Trịnh bảo em đi theo các anh. Đến tối muộn, đội trọng án đã lập tức liên lạc với phía gia đình Hoàng Thúy Thúy. Phía nhà ngoại, sau khi Hoàng Thúy Thúy rời nhà vào tối ngày 30 tháng 5, đúng là đã về nhà mẹ đẻ, còn ở lại một đêm. Hai ông bà lão đã đợi sẵn từ sớm. Bên cạnh còn có một thanh niên nhuộm tóc vàng, như thuốc pháo vậy, vừa chạm là nổ. Có phải thằng ngu Tào Cường đó đã tác động chị tôi không? Có phải hắn không? Cậu thanh niên, bình tĩnh chút đi. Hiện tại chưa có bất kỳ bằng chứng nào cho thấy là do anh rể cậu làm cả. Sao lại không phải hắn? Hắn ta ghét chị tôi không sinh được con, ngày nào cũng đánh chị tôi đến bầm dập mặt mày. Thôi đi, có phải hắn làm hay không chẳng lẽ chúng tôi không rõ hơn cậu sao? Chúng tôi đến đây là để bắt hung thủ đã tiễn Hoàng Thúy Thúy đi. Tối ngày 30 tháng 5 hôm đó, Hoàng Thúy Thúy về lúc mấy giờ? Sau đó, cô ấy đã đi đâu? Và đã gặp những ai? 2 tiếng sau, Trịnh Khang, Dương Cảnh Văn và Miêu Tử đứng dưới khu nhà ở của nhân viên, không lập tức rời đi ngay. Nghĩa là, tối ngày 30 tháng 5, Hoàng Thúy Thúy sau khi về nhà ngoại thì không có tiệc tùng gì. Ăn cơm tối xong lúc 7 giờ, nghe bố mẹ khuyên vài câu rồi trở về nhà mình luôn. Điều này khác với thời gian bị hại mà pháp y dự đoán. Sư phụ, vẫn còn một số tình huống chưa hỏi rõ. Trên đường Hoàng Thúy Thúy quay về nhà, rốt cuộc là đi xe buýt về hay là đi bộ về? Phía nhà máy dệt này cách chợ rau Bắc Thành những 3 cây số lận. Cô ấy chắc chắn là đi xe rồi. Cậu gọi em trai Hoàng Thúy Thúy lên đây. Lão Trịnh bảo Miêu Tử đi gọi. Cậu ta mới là cảnh sát hình sự, lại là đồ đệ sư phụ mới nhận. Cậu nói cái gì thế? Sao lúc nào cũng là em chạy vặt vậy? Sư phụ, người có lời gì muốn hỏi thì cứ hỏi đi ạ. Sao cậu biết tôi có lời muốn hỏi? Rõ ràng quá mà. Lúc nãy là người bắt đầu cuộc thẩm vấn. Người đã làm cảnh sát hình sự 30 năm rồi, không thể nào bỏ sót thông tin quan trọng như vậy được. Có phải người muốn đuổi khéo Miêu Tử đi không? Ở cái thời đại thập niên 90 không có camera, không có điện thoại thông minh, không có dữ liệu lớn, phá án toàn dựa vào mạng lưới thông tin của các bà thím đầu làng. Một cậu bảo vệ nhỏ nhờ vào mối quan hệ thân thiết, không chỉ thâm nhập thành công vào nội bộ cơ quan, mà ngay ngày đầu tiên nhận việc đã mở cuộc họp cho các cấp lãnh đạo. Và ý nghĩ của tôi lúc này chính là phải tìm ra hung thủ trong vòng 3 ngày để ngăn chặn cô gái tiếp theo trở thành nạn nhân. Thông qua việc hỏi em trai Hoàng Thúy Thúy, sau khi biết được lộ trình về nhà của Hoàng Thúy Thúy, 3 người Dương Cảnh Văn dưới sự dẫn đường của tên tóc vàng đã đi lại một lượt con đường từ ký túc xá nhân viên, nhà máy dệt đến chợ rau Bắc Thành. Em thấy là Hoàng Thúy Thúy chắc chắn đã bị phục kích ở đây. Nói thử lý do xem, chỗ này đến một bóng ma cũng không có. Hoàng Thúy Thúy đi qua đây,
Có bị hung thủ hãm hại cũng chẳng ai hay biết. Đúng là một nơi lý tưởng để tiễn người đi. Thần thám, anh thấy sao? Không đúng, sao lại không đúng? Lão Trịnh, người là cảnh sát hình sự lão luyện. Người thấy em phân tích có lý không? Lý với chả lẽ cái nỗi gì? Thứ nhất, những cây ngô hai bên đường chẳng có dấu vết bị dẫm đạp nào cả. Thứ hai, nếu người bị xử lý ở đây, hung thủ vác xác đi kiểu gì? Hung thủ chắc chắn phải có một chiếc xe máy. Sáng nay Dương Cảnh Văn chẳng phải đã nói rồi sao? Hung thủ đã vứt các bộ phận thi thể quanh khu vực sông Yến Tử. Hắn có phương tiện giao thông. Hơn nữa hôm qua lại có một trận mưa xối xả. Dấu vết đã sớm bị phá hủy rồi. Lúc này Dương Cảnh Văn chỉ nhìn về phía đó. Một túp lều ở phía xa. Trước cửa có một người nông dân đội nón. Cậu sang bên đó hỏi xem, sau 6 giờ tối ngày 30 tháng 5, có người nông dân nào làm việc ngoài đồng không? Thứ nhất, Miêu Tử không phải để cậu gọi như thế, phải gọi là sư huynh. Thứ hai, cậu là người mới đến, việc chạy vặt cậu phải làm là đúng rồi. Ai đề xuất thì người đó đi xác minh. Sư huynh, nếu Hoàng Thúy Thúy thực sự bị hại ở đây, thì anh chính là người tìm ra hiện trường bị hại của cô ấy. Công lớn đấy nhé. Mắt Miêu Tử sáng rực lên, nhấc chân chạy thẳng về phía túp lều đằng xa. Nhóm Dương Cảnh Văn không đợi cậu ta, tiếp tục đi về phía trước. Mỗi khi họ đi đến cuối con đường, Miêu Tử lại thở hồng hộc chạy tới. Tình hình thế nào rồi? Ngày 30 tháng 5, bắt đầu từ 5 giờ chiều. Hôm đó ở ruộng ngô có 5-6 người đang bón phân cho ngô. Làm việc miết đến tận 8 giờ tối. Trời tối mịt họ mới nghỉ tay. Vậy họ có nhìn thấy nạn nhân Hoàng Thúy Thúy không? Em chưa hỏi. Thằng ngốc này, thế mà cũng không hỏi. Dương Cảnh Văn, em đi lấy chứng cứ đây. Cậu tìm quanh đây xem có nhân chứng nào khác không. Nhưng đừng đi xa quá đấy, chiếc túp để nằm sâu trong ruộng ngô. Miêu Tử ngậm nắp bút trong miệng. Một tay cầm sổ ghi chép, tay kia cầm bút, ghi lại nội dung thẩm vấn vào sổ. Nghĩa là, ông đã nhìn thấy người phụ nữ trong ảnh đi ngang qua bờ ruộng đối diện trước 7 giờ rưỡi tối ngày 30 tháng 5 đúng không? Không sai, tôi nhớ người phụ nữ đó mặc một chiếc áo màu trắng sáng, quần màu xanh da trời. Vừa đi qua một lúc, thì loa truyền thanh phát bản tin thời sự lúc 7 giờ rưỡi. Ông nhớ kỹ lại xem có ai đi theo cô ấy không? Lúc đó tôi đang mải làm việc, nên không chú ý lắm. Hay là anh hỏi lão Lý đi. Lúc đó ông ấy làm ngay sát bờ ruộng. Ông ấy đang ở đâu? Ông ấy đang ngủ phân. Để tôi đi gọi ông ấy tới. Một lát sau, một ông lão gầy gò từ sau túp lều bước ra. Cảnh giác nhìn chằm chằm hai người Trịnh Khang mà không nói lời nào. Lão Lý, hai đồng chí bên cơ quan công an có chuyện muốn hỏi. Chiều kia lúc hơn 7 giờ, ông có nhìn thấy người phụ nữ này không? Lão Lý khẽ nheo mắt, chỉ liếc nhìn một cái rồi lắc đầu bảo chưa thấy bao giờ. Lão Lý, ông đừng có nói dối. Rõ ràng tôi thấy ông cứ nhìn chằm chằm vào người phụ nữ đó mà. Tôi có nhìn thấy mặt đâu. Lúc đó người phụ nữ ấy mặc áo gì? Hình như là áo màu trắng sáng, quần màu xanh da trời. Ông có chắc không? Chắc là vậy. Sao lại là chắc? Ông phải nói thật lòng chứ. Thế thì đừng hỏi tôi nữa. Tôi chẳng biết cái gì cả. Được rồi, lát nữa về cục, cậu đi hỏi xem vợ Tào Cường có bộ đồ nào như thế không. Nếu có thì sẽ khớp. Sau đó hai người quay lại vị trí lúc nãy. Bắt không thấy bóng dáng Dương Cảnh Văn đâu. Thằng nhóc này đúng là một kẻ khiến người ta chẳng yên tâm chút nào. Cái người đi cùng các anh đâu rồi? Lúc nãy, đồng chí cảnh sát đó bảo tôi đứng đây đợi các anh. Cậu ấy bảo là đi xem khu phố cũ một chút. Hi hi hi. Lão Trịnh, người nhìn đồ đệ mới nhận của người xem. Vừa đi làm ngày đầu tiên đã vô tổ chức vô kỷ luật. Thật là quá coi thường người rồi. Cậu cũng chẳng khá khẩm hơn đâu. Ít nhất thì em rất nghe lời. Nghe lời thì có ích gì? Nếu cậu phá được vụ án này thì cậu mới thực sự giỏi. Tôi đi tìm thằng nhóc đó về. Cậu ở đây tiếp tục tìm nhân chứng đi. Mây đen lại tụ lại trên bầu trời. Một trận mưa lớn sắp bắt đầu. Lúc này Dương Cảnh Văn đang đứng bên lề đường. Chính là nơi này, là hiện trường mà Hoàng Thúy Thúy dễ bị hại nhất. Nghĩ đến đây, Dương Cảnh Văn quay người đi vào con ngõ nhỏ phía bên trái dãy nhà. Sau đó tìm kiếm từng căn nhà một. Khi đi đến một ngôi từ đường ở giữa, bên tai cậu chợt nghe thấy tiếng bước chân dẫm lên vũng nước trên mặt đường. Tim cậu đập thình thịch. Sư phụ, người làm con suýt nữa thì đừng tin. Dương Cảnh Văn,
Nghe cho kỹ đây, bất kể cậu có quan hệ gì với cục trưởng Lục, hôm nay tôi nói thẳng luôn, đứa đồ đệ như cậu tôi không dạy nổi. Cậu muốn tìm ai thì tìm đi. Sư phụ, con đến đây là để tìm manh mối mà. Con cho rằng chắc chắn Hoàng Thủy Thúy đã bị hại ở đây. Hơn nữa khả năng là rất cao. Cậu bớt giở trò đó với tôi đi. Tìm manh mối không phải là làm như thế này. Người nhìn xung quanh đây xem. Trước tối ngày 30 tháng 5 ở đây chắc chắn không có người. Hai bên lại có vật cản. Dù là tiễn người đi hay làm việc xấu gì, thì đây đều là địa điểm lý tưởng. Cậu có biết tại sao cảnh sát chúng ta lại phải có truyền thống dìu dắt người mới không? Ngoài việc dạy kinh nghiệm cho các cậu, còn phải trông chừng cái mạng nhỏ của các cậu nữa. Cuộc điều tra lần này của chúng ta, nếu đụng phải tên cướp hung hãn ra tay tàn độc, cậu cứ chạy lung tung một mình thì rất dễ bị nhắm tới. Một khi gặp nguy hiểm thì có kêu trời trời không thấu, kêu đất đất chẳng hay đâu. Có hiểu không hả? Sư phụ, con hiểu ạ. Thấy cậu ta tuy đã thỏa hiệp, nhưng có vẻ vẫn chưa phục lắm. Trịnh Khang tức đến vẹo cả mũi. Thôi đi, đừng gọi tôi là sư phụ nữa. Tôi không có đứa đồ đệ như cậu, tôi không dám nhận đâu. Dương Cảnh Văn gật đầu, quay người bước về phía cửa từ đường. Cậu làm gì thế? Đi tìm chứng cứ ạ? Mẹ kiếp, đúng là tôi đen đủi 8 đời, mới gặp phải cái thằng ngang bướng như cậu. Hai cánh cửa lớn của từ đường đã bị tháo từ lâu, chắc là bị người ta lấy về làm củi rồi. Bước qua ngưỡng cửa đã mục nát, có thể nhìn thấy khoảng sân bên trong. Những hạt mưa phùn từ trên trời rơi xuống, rơi trên cái sân đầy cỏ dại. Tôi nói này, thằng nhóc cậu gan cũng to thật đấy. Lão Trịnh bảo đây từng là nhà của Trạng Nguyên Lâm Diệu Sinh. Tổ tiên là Trạng Nguyên Triều Thanh. Sau này vị Trạng Nguyên đó phạm tội, gia đình sa sút, họ hàng xa đã sửa nhà ông ấy thành từ đường. Năm ngoái chính phủ đã xuống văn bản phá rỡ, người dân ở đây đều đã dọn đi hết rồi. Từ đường tuy có hơi nát, nhưng có gì mà phải sợ chứ. Bước vào gian nhà phụ, Dương Cảnh Văn vừa định bước tiếp thì lập tức khựng lại. Chúng ta phải báo ngay cho đội kỹ thuật. Đã tìm thấy hiện trường bị hại của Hoàng Thủy Thúy. Trịnh Khang sững sờ mất vài giây. Sau khi phản ứng lại, ông nhìn vào trong phòng. Con xúc sinh chết tiệt này đang liếm xi dâu trên sàn nhà. Ở cái thời đại thập niên 90 không có điện thoại thông minh, không có dữ liệu lớn, phá án toàn dựa vào mạng lưới thông tin của các bà thím đầu làng. Tôi chỉ dựa vào dấu chân tại hiện trường đã khẳng định được tất cả đặc điểm danh tính của hung thủ. Còn sẵn sàng lấy sự nghiệp của mình ra làm tiền cược. Lãnh đạo và đồng nghiệp thi nhau chỉ trích tôi không biết trời cao đất dày là gì, nhưng chỉ có mình tôi rõ nhất. Nếu ngày mai vẫn không bắt được hung thủ, thì nạn nhân thứ hai là Giang Yến sẽ gặp nguy hiểm. Lão Trịnh, khá lắm, mới qua có một ngày đã xác định được danh tính thi thể, hiện trường bị hại của nạn nhân cũng được tìm thấy rồi. Vụ án này sắp được phá rồi đấy. Cậu đúng là đã giải quyết được cho chúng tôi bao nhiêu rắc rối. Tính cho cậu một công lớn. Đến khi vụ án phá xong, lúc viết báo cáo kết thúc vụ án, tên cậu sẽ đứng đâu? Trịnh Khang xoa xoa mũi, không lên tiếng. Miêu Tư ở bên cạnh trông khó chịu như đang nhịn tiểu vậy. Sao thế? Có vấn đề gì à? Sư phụ, chỗ này là do Dương Cảnh Văn tìm thấy đấy ạ. Cậu ấy làm sao mà tìm được đến tận đây chứ? Tôi cũng không biết nữa. Đã đặt tấm ván chưa? Lát nữa bắc một cái cầu nhỏ, trong phòng toàn là xi dâu thôi. Đừng làm hỏng hiện trường. Mấy người vừa đến cửa đã thấy Dương Cảnh Văn dùng một thanh gỗ gắp cái gì đó lên, đưa lên trước mắt quan sát. Đây là ngón tay của nạn nhân. Thông qua cuộc điều tra ngày hôm nay, với sự nỗ lực không ngừng nghỉ của các đồng chí, danh tính thi thể trong trọng án tiễn người đi đặc biệt lớn 5130 xác định nạn nhân tên là Hoàng Thủy Thúy. Danh tính thi thể là do ai tìm ra? Đó là thực tập sinh mới vào làm hôm nay của chúng ta. Tiểu Dương làm tốt lắm. Hà Kim Đông khựng lại một chút, đợi Lục Thiếu Hoa không lên tiếng nữa, rồi tiếp tục nói về Hoàng Thúy Thúy, quỹ đạo hoạt động và địa điểm bị hại của cô ấy. Hôm nay chúng tôi cũng đã làm rõ. Hà Kim Đông nói đến đây, Lục Thiếu Hoa lại giơ tay lên. Chiều hôm qua tìm thấy danh tính thi thể, hôm nay lại nhanh chóng tìm thấy nơi nạn nhân bị hại. Địa điểm này rốt cuộc là ai phát hiện ra đầu tiên? Vẫn là đồng chí Dương Cảnh Văn. Làm tốt lắm. Nhìn qua là biết mầm non tốt để làm cảnh sát hình sự rồi. Trước lời khen của chú Lục, trước lời khen ngợi của lãnh đạo, Dương Cảnh Văn chỉ mỉm cười lịch sự. Khiêm tốn thật đấy. Một người lẩm bẩm với vẻ mặt đầy ngưỡng mộ. Ngay sau đó, Hà Kim Đông nói một hơi hết toàn bộ tình tiết vụ án, không để Lục Thiếu Hoa có cơ hội xen vào. Chúng tôi đã tìm thấy 3 bộ phận thi thể bị đứt lìa của nạn nhân, cùng với quần áo của nạn nhân. Dương Cảnh Văn chiếu tấm phim đèn chiếu lên. Trên màn hình hiện ra một chiếc áo nữ, cùng một chiếc quần, một chiếc túi xách nữ đeo chéo, và cả đồ lót của phụ nữ nữa.
Nhìn thấy ảnh hiện trường vụ án, bầu không khí trong phòng họp trở nên đông đặc lại. Từ tình hình sự việc và hiện trường vụ án cho thấy, Hoàng Thúy Thúy bị hại vào khoảng 7 giờ rưỡi tối ngày 30 tháng 5. Muộn nhất không quá 8 giờ tối. Sau khi hung thủ bắt giữ Hoàng Thúy Thúy, đã lôi cô ấy vào từ đường, không hề thực hiện hành sáu sàm sỡ, mà chọn cách tiễn người đi ngay lập tức. 3 phần thi thể bị lìa của Hoàng Thúy Thúy để lại hiện trường. Trên tường có in dấu bàn tay dính xi dâu, nạn nhân chắc hẳn đã phản kháng kịch liệt. Tiền trong túi xách của cô ấy mới không bị mất. Động cơ tiễn người đi không rõ ràng lắm. Sau khi tiễn người đi xong lúc 8 giờ, hung thủ cởi quần áo của Hoàng Thúy Thúy ra, mang thi thể cô ấy đi. Sau đó tiến hành phân xác ở một nơi nào đó. Thi thể bị chia thành 11 mảnh. Vài tiếng sau, hung thủ đã vứt các phần thi thể quanh khu vực sông Yến Tử. Trong đó có 3 mảnh thi thể được đem đi chôn, số còn lại thì bị vứt bỏ rất tùy tiện. Trong khoảng thời gian từ 8 giờ tối đến 5 giờ sáng, hung thủ tiễn người đi, phân xác và phi tang thi thể. Chuỗi hành động này đều diễn ra trong vòng chưa đầy 9 tiếng đồng hồ. Nói xong, Dương Cảnh Văn lấy ra một chiếc AC bơ cắm vào thùng máy tính, mở bản đồ mà mình đã vẽ trước khi họp. Lúc này, tất cả mọi người trong phòng họp đều đã há hốc mồm kinh ngạc. Đây là bản đồ từ nhà máy dệt đến khu Bắc Thành của chúng ta. Phía trên cùng của hình chữ thập chính là hiện trường vụ án. Hiện trường phi tang thi thể nằm ở bên phải hình chữ thập, hai nơi cách nhau 5 cây số. Tôi suy đoán, nơi hung thủ phân xác nằm trong phạn 6 hình chữ thập này. Rất có khả năng đó là nơi ẩn náu của hung thủ. Một khu vực rộng lớn như thế này, ước tính có đến hàng nghìn hộ dân. Việc rà soát phải mất vài ngày. Nhân lực của chúng ta không đủ. Có lẽ phải nhờ đến sự hỗ trợ từ phía thành phố. Không cần nhiều nhân lực đến vậy đâu. Hung thủ có một vài đặc điểm rất nổi bật. Thứ nhất, hung thủ tiến hành tiễn người đi trong vòng 9 tiếng. Phân xác và phi tang thi thể, liên tục di chuyển qua 3 địa điểm. Tuy động cơ tiễn người đi của hắn không rõ ràng, nhưng tôi suy đoán, rất có khả năng hung thủ là muốn lấy các cơ quan nội tạng của nạn nhân. Người này có thể mắc bệnh tâm thần nghiêm trọng. Còn việc hắn lấy những thứ đó để làm gì, chúng ta tạm thời không bàn tới. Thứ hai, hung thủ có một phương tiện giao thông để chở người. Tôi suy đoán đó là một chiếc xe máy. Nếu là xe hơi, thì hắn không cần phải xử lý người ngay tại hiện trường vụ án, rồi mới mang xác đi. Hắn có thể mang trực tiếp người sống đi luôn. Thứ ba, đội kỹ thuật đã thu thập được dấu chân dính xi dâu tại hiện trường. Qua phân tích chiều dài bàn chân, dáng đi và các yếu tố khác, chiều cao của hung thủ vào khoảng 163 đến 165 cm. Thể hình gầy, cân nặng không quá 55 kg. Chúng ta chỉ cần tìm kiếm trong phạn 6 này những người mắc bệnh tâm thần, trong nhà có xe máy và phù hợp với chiều cao cân nặng như trên để xác định nghi phạm. Dương Cảnh Văn, chiều nay, đội kỹ thuật vừa mới thu thập dấu chân từ hiện trường về, còn chưa kịp đối chiếu nữa mà. Sao cậu lại đưa ra được chiều cao và cân nặng của hung thủ? Tiểu Dương đồng chí, chuyện này không phải đùa đâu. Nếu bắt nhầm người, thì không ai gánh nổi trách nhiệm này đâu. Trước cuộc họp tôi đã đến đội kỹ thuật. Dấu chân của hung thủ là do tôi đối chiếu ra. Cả nhóm người đồng loạt quay sang nhìn đội trưởng Mã của đội kỹ thuật. Việc thu thập dấu chân này, phân tích đặc điểm và các thứ khác, đúng là được hoàn thành dưới sự giúp đỡ của Tiểu Dương. Kết luận đối chiếu sau đó là của Tiểu Dương. Đội chúng tôi vẫn chưa có kết luận chính thức. Giám định dấu chân là một môn học rất thâm sâu. Trong thời gian học đại học, tôi đã có chí hướng làm cảnh sát, nên đã nghiên cứu rất sâu về dấu chân học. Tôi xin chịu trách nhiệm về những lời mình nói. Thằng nhóc này, hôm nay mới là ngày đầu tiên làm cảnh sát. Cậu không biết khiêm tốn thu mình lại sao? Cậu quá đáng quá rồi, Cục trưởng Lục. Tôi đề nghị tạm thời không bàn đến các đặc điểm hình thể của hung thủ, mà cứ tiến hành rà soát trực tiếp theo hai điều kiện trước đó. Tôi không đồng ý. Nếu bỏ qua các đặc điểm của hung thủ, thì trong quá trình rà soát rất có khả năng sẽ bị bỏ sót. Cục trưởng Lục, tôi vẫn giữ vững quan điểm của mình. Nếu tôi sai, tôi sẽ quay về làm việc tại kho bảo vệ của nhà máy thép. Sau này tuyệt đối không làm phiền các anh nữa. Dương Cảnh Văn không hề né tránh ánh mắt của bất kỳ ai. Cậu hiểu rõ ngày mai chính là mùng 3 tháng 6. Nếu không bắt được hung thủ, thì nạn nhân thứ hai là Giang Yến sẽ gặp nguy hiểm. Tên hung thủ này là một kẻ máu lạnh chuyên ăn tim gan người. 6 giờ sáng ngày hôm sau, các trung đội của phân cục Bắc Thành và đồn cảnh sát trong khu vực, cả người của đội liên phòng cũng đã đến đông đủ để tìm ra hung thủ trước khi trời tối. Lúc Thiếu Hoa còn tìm kiếm sự hỗ trợ từ chi đội cảnh sát giao thông thành phố để canh gác vòng ngoài. Ngay sau đó, toàn bộ lực lượng xuất kích.